Hello, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với video mới nhất của mình. Trên màn mình đây là cái hộp của con bàn phím cơ giá rẻ CC68. Và bây giờ mình sẽ mở nó ra nha. Bàn phím cành cạch. Một tờ giấy hướng dẫn bằng tiếng Việt nha, bởi vì đây là hãng của hãng của Việt Nam. Một tấm này để mình nếu mà thích thì chúng ta có thể lót phơm cho nó. Đây là con bàn phím. À đây, tưởng đâu ra thứ dây chứ. Rồi đây là chính là con bàn phím. Cảm giác êm hơn Bluetooth nhiều. Rồi bây giờ mình sẽ kết nối bật đèn anh thử nha. Như thế mình cũng mở hộp cái con CC68 này xong rồi. Còn những việc đánh giá thì trên những nền tảng khác thì nhiều người đã làm rồi nên mình cũng sẽ không nhắc lại nữa. Và mình chắc chắn đây là con bàn phím giá rẻ và ngon nhất trong tầm giá rồi. Các bạn sẽ mua, mình sẽ gắn link ở dưới video nếu các bạn muốn mua thì mình truy cập vào đó. Bye bye, hẹn gặp lại tất cả các bạn.